Chuyện rùa con tìm nhà. Có một chú rùa con mới nở được mấy ngày đã vội vàng đi tìm nhà của mình. Thấy tổ ong trên cây ngỡ đó là nhà của mình, rùa con vươn cổ lên hỏi: có phải nhà của tôi đây không? Nhưng đàn ong bay túa ra làm rùa con sợ quá, thụt cổ vào mai nằm im. Sau đó, rùa bò tới chân một bức tường, thấy hang chuột. Rùa định chui vào thì một chú chuột ngăn lại. Đây là nhà của chúng tôi, không phải nhà của bạn đâu, rùa à. Trông thấy dòng sông nhỏ, rùa nghĩ có lẽ nhà mình ở dưới nước. Thế là rùa nhảy xuống sông. Bơi được một quãng ngắn, rùa con đã mệt đứt cả hơi, đành bò lên bờ. Gặp ốc sên, rùa lại hỏi: bạn có biết nhà của tớ ở đâu không? Ốc sên cười, nói: bạn hãy nhìn tới đây rồi hãy nhìn lại lưng mình mà xem. Bấy giờ rùa con mới quay đầu lại nhìn lưng mình. Nó tủm tỉm cười và nói với ốc sên: cảm ơn bạn nhé, nhờ có bạn mà tớ đã tìm được nhà của mình rồi.